Mời các bạn lắng nghe chương trình Vẽ kể chuyện, chuyên mục chuyện linh dị, giọng đọc Thủy Tiên. Chuyện tình đẹp và cái kết bi đát chỉ vì ngoại hình. Nếu bạn vẫn lấn cấn về chuyện ngoại hình trong tình yêu có quan trọng hay không, thì câu chuyện cảm lạnh này sẽ thay đổi suy nghĩ của bạn. Ngày xưa, có một ông quan thừa tướng sinh được người con gái, nhan sắc phải nói, cứ như Miss Grand International, đàn ông trai thẳng nhìn thấy, chỉ muốn xin Inter ngay lập tức. Thế nhưng, xu cho nàng là sức khỏe rất yếu ớt, cha nàng bèn đưa con tới resort 5 sao cao cấp view bờ sông để dưỡng bệnh. Nhưng các bác sĩ chạy chữa nhiệt liệt vẫn không thuyên giảm. Bấy giờ có một chàng trai làm nghề chài lưới, thường neo thuyền gần resort của nàng và thổi sáo. Tiếng sáo quá đỉnh khiến nàng thành fan cứng lúc nào không hay. Thậm chí ngày nào chàng không thổi, nàng đâm ra trầm cảm rồi đổ bệnh. Quan tể tướng cho mời các lương y doctor đến xem mạch, bốc thuốc nhưng vẫn không suy chuyển. Gạn hỏi con hầu mới biết nàng mắc bệnh mới nhú tên là Tương Tư. Thế nên quan bèn cho gọi nguyên nhân gây bệnh tới gặp con gái mình. Nào ngờ vừa thấy idol, nàng sốc ngang hông vì không thể tin hàng thực tế và trên mạng khác xa đến vậy. Nàng đau đớn, nàng gục ngã và nàng hết idol chàng nữa. Chàng trai tủi thân mặc cảm ra về, vì chàng đã thương thầm nàng bấy lâu nay nên mới rảnh rỗi đứng dưới lầu thổi sáo ngày này qua ngày khác. Chàng đứng trên thuyền vô cùng uất ức mà hét lớn: Vẻ bề ngoài quan trọng đến thế à? Vẻ bề ngoài quan trọng như thế sao? Thế rồi chàng rơi vào trầm cảm lâm sàng, buồn chán không biết làm gì nữa, rồi lên nóc nhà ngắm gà quả thân lúc nào không hay. Phần nàng không còn được nghe tiếng sáo, lại thấy nhớ nhung. Ước gì chàng giống Trương Phi, lữ bố cũng được, không thì quan công. Nàng bèn cho người hỏi thăm, thì biết tin chàng đã tỏi. Nàng cho tạo mộ để xây cái mả thiệt to, coi như bù đắp. Nhưng lạ thay, khi đào lên thì không có xác, mà chỉ có khối ngọc sáng long lanh màu xanh óng ánh. Rồi nàng sai người mang khối ngọc đẽo thành một cái ly trà sữa. Nhưng khi nàng rót trà thì bất ngờ chưa bà già, hình ảnh chàng trai lái đò bỗng hiện lên, kèm theo tiếng sáo như than như trách. Nàng chạnh lòng nhớ lại mối tình đã qua, vài giọt nước mắt rơi xuống cái chén. Bỗng nhiên cái chén bay hơi, tan như đá nhúng nước sôi trong bình. Bởi vậy tình yêu không có ngoại hình, như mình ăn bún chẳng cần đến tô. Của thiên trả địa. Đây là một câu chuyện khiến bạn sẽ sáng mắt ra trong việc chọn bạn mà chơi. Thiên là một cậu bé mồ côi đi đôi với nghèo, nên phải làm thuê làm mướn cho các điền chủ trong làng. Cậu chơi rất thân với Địa, một đứa trẻ cũng mồ côi, lang thang đầu đường xó chợ. Anh em bốn bể là nhà, người dưng khác họ vẫn là anh em. Thế nên cả hai bèn kết nghĩa, sống chín có nhau. Đầu đường đầu chợ chứ không đầu hàng, bán vàng bán bạc không bán anh em. Trong làng có thầy đồ mở lò luyện thi, Thiên và Địa thường tới học lỏm và bị phát hiện. Thầy đồ thấy hai anh em hiếu học nên cũng nhận vào và giảm học phí. Từ đó cả hai chia nhau làm lụng, 2, 4, 6 thì Thiên đi học, 3, 5, 7 thì tới lượt Địa. Thiên rất sáng dạ nên dễ tiếp thu, nhưng phải tội làm biếng nên đi làm toàn bị mắng vốn. Ngược lại, Địa chậm hiểu nhưng được cái siêng năng làm lụng. Thế nên Thiên bàn với Địa, nếu hai ta cùng như thế này thì cả hai không biết bao giờ mới ngóc đầu lên được. Thôi thì hy sinh đời em, củng cố đời anh. Anh thông minh học giỏi, nếu được học hành chắc chắn sau này sẽ tới công chuyện. Vậy từ giờ anh ở nhà để em đi làm lấy tiền nuôi anh ăn học. Lúc nào anh thành công, đôi ta sẽ chung hưởng phú quý. Địa nghe cũng bùi tai nên nhận lời và ra sức làm bao việc để nuôi Thiên. Cứ như thế sau 10 năm, Thiên đi thi đậu trạng nguyên, được bộ làm quan to, có kẻ hầu người hạ đông đúc, sắm biệt thự tiền tỷ. Hay tin Địa sung sướng, đem trâu cày về trả chủ, rồi bán luôn cái nhà, lấy tiền mua đồ lễ tìm vào dinh. Nhưng khi đến nơi thì Thiên đã thay lòng, không còn muốn nhận bạn nữa. Hắn còn cho rằng nghèo đói chả ai thèm nhìn, phất lên một cái mấy nghìn anh em và cho đuổi đi. Địa tủi thân lùi thủi ra về. Giờ anh mới sáng mắt bởi cái câu giàu đổi bạn, sang đổi vợ. Không còn nhà cửa, tiền bạc, Địa toan làm điều dại dột thì bất ngờ chưa có một ông lão chèo đò tới can ngăn. Sau khi nghe đầu đuôi câu chuyện, ông bèn kêu anh ở lại phụ ông lái đò. Từ đó Địa trở thành anh lái đò, nguồn cảm hứng sáng tác cho ca khúc Cô Lái Đò. Rồi tình cờ anh gặp được một khách VIP vô cùng xinh đẹp, xin nghỉ nhờ một đêm. Nhà Địa là cái túp lều bên sông, trong nhà chỉ có một cái chõng, nhưng anh cũng nhường cho cô gái. Thấy Địa toan đi kiếm nơi khác ngủ, cô gái bỗng hỏi:
anh đã có vợ chưa? Địa nói rằng mình chưa có. Cô gái trả lời, Are you marry me? Địa rất ngạc nhiên, không kém gì chàng nhặt được vợ. Hỏi ra mới biết cô gái là Tiên. Thấy anh là người tử tế mà chịu khổ nên xuống giúp anh sung sướng. Khúc này là nguyên mẫu chuyện cổ tích chứ tôi không có thêm. Nói rồi cô hóa phép biến túp lều bên bờ sông thành một resort rất đẹp, kẻ hầu người hạ rần rần. Hôm sau cô bảo Địa hãy mặc đồ hiệu, ngồi kiệu đến mời Thiên sang nhà ăn chơi. Thiên thấy đứa em xã hội ăn mặc sang chảnh, đồ hiệu đồ ơ nên tiếp đãi rất tử tế. Nhưng khi nghe mời đến nhà thì hắn lại bĩu môi, nói Địa phải trải chiếu hoa từ đây tới nhà thì hắn mới đến. Địa về mét vợ, nàng Tiên hóa phép chiếu hoa trải hết đoạn đường. Thiên miễn cưỡng tới nơi, hắn hết hồn khi thấy cơ ngơi của Địa. Vợ của Địa thì vòng nào ra vòng nấy, đẹp còn hơn hoa hậu. Thiên đâm ra ganh tị với hạnh phúc của Địa. Hắn bèn giả đò nhân nghĩa, nói rằng mình vẫn nhớ công ơn của Địa đã nuôi ăn học nên bây giờ muốn đổi chức quan cùng biệt thự của mình cho Địa. Địa không muốn trao đổi, nhưng nàng Tiên xúi anh bằng lòng, hai bên cùng làm hợp đồng ký tên đóng dấu, đổi chỗ cho nhau. Sau đó Địa lên võng và về biệt thự của Thiên. Còn Thiên say rượu nằm ngủ một giấc ly bì. Đến sáng hôm sau, tỉnh dậy, hắn ngơ ngác thấy mình nằm ở túp lều bên sông, không có vợ đẹp hay nhà cửa gì hết. Từ đó, hắn làm nghề lái đò, còn Địa thì làm quan. Cũng từ câu chuyện này mà người ta có câu nói, của Thiên trả Địa. Tiết mục lên đoạn đầu đài. Chào mừng các bạn đã đến với tiết mục mà khi bạn comment sẽ bị đem lên đoạn đầu đài. Và vì bạn Kiến Văn có từng góp ý với Tiên rằng mỗi lần chị ra VIP mới thì làm luôn chuyên mục lên đoạn đầu đài được không? Xin giải đáp với Kiến Văn là Tiên rất muốn đưa tất cả mọi người lên đoạn đầu đài, và Tiên cũng rất sợ là sẽ sót người này hoặc là bỏ lỡ người kia. Cho nên là từ sau số ngày hôm nay trở đi thì Tiên có một cái thể lệ nho nhỏ như thế này dành cho các bạn muốn lên đoạn đầu đài. Đó là comment của các bạn phải đáp ứng tiêu chí sau đây. Thứ nhất, độc lạ. Thứ hai, nhiều like. Và thứ ba, có một chút cơ cấu ở đây, đó là may mắn. Lên được thì lên, không lên được thì cũng đừng buồn Tiên nha. Tiên sẽ cố gắng để lần lượt đưa các bạn lên trên đoạn đầu đài hết đó. Và chúng ta sẽ đến với bạn Linh Đan Nguyễn Võ. Em chúc chị nhiều dồi dào sức khỏe, khỏe mà khỏe như trâu, dồi dào like và dồi dào sub nha. Nhớ cho em lên đoạn đầu đài, em cảm ơn chị nhiều. À mà em định hỏi cái này nè, chị có chơi TikTok không ạ? Có thì nhớ cho em lên đoạn đầu đài nha. Không thì em tìm đến tận nhà nhuộm tóc hồng. Còn cho em thì em kêu nhỏ em vào đăng ký và chia sẻ cho dì, cho ông, cho bà, cho cả dòng họ ông cố nội nhà em. Câu hỏi 2, em thấy có một cái thủy tiên thư họa nhưng không biết thật hay pha kè nên mới hỏi. Có thì lại cho lên đoạn đầu đài, không lại tìm tới nhà nhuộm tóc vàng. Cho thì kêu anh trai like, sub, đăng ký, chia sẻ cho dì, cho ông, cho bà, cho cả dòng họ, cho bạn nữa. Ok, chị xin giải đáp cho Linh Đan nha. Câu hỏi đầu tiên của em là chị có chơi TikTok hay không? Chị bắt đầu chơi top trước khi mà chị đến với YouTube luôn. Kênh của chị cũng mang tên là Vẽ Kể Chuyện nha. Nhưng mà trên YouTube này sẽ có cái lợi thế hơn là các bạn sẽ được nghe những câu chuyện dài và có một số câu chuyện chưa có trên kênh TikTok nữa. Thế nên em có thể bật từ sáng tới trưa, từ trưa tới chiều, từ chiều tới tối, từ tối đến sáng hôm sau mà không có vấn đề gì hết ha. Còn câu hỏi thứ hai là một cái nick thủy tiên thư họa pha kè, hình như là của chị luôn á, mà cái nick đó là chị xài trước khi mở kênh YouTube này. Cái kênh đó thì không ai coi. Cho nên là chị đã giải đáp cho em rồi. Nhớ thực hiện lời hứa với chị là kêu nhỏ em đăng ký, chia sẻ cho dì, cho ông, cho bà, cho cả dòng họ bà con cô bác nhà em ha. Rồi tiếp theo là bạn Esuko-chan. Nay chị tấu hài ít quá nhưng em vẫn cười như một con điên nên mong chị chịu trách nhiệm về chuyện này. Nếu không em hủy đăng ký. A hi hi. Trời ơi cứu tôi, trời cứu tôi, cứu tôi. Cái gì cũng bắt tôi chịu trách nhiệm rồi đòi hủy follow tôi. Em ơi, follow thì hãy trung thành, đừng như con bướm đậu rồi lại bay nhá. Một comment của bạn tên là Rồng Tiên. Nếu chị vẽ kể chuyện thủy tiên mà tỏi thì có được gọi là ma trinh nữ không dạ? Hỏi cái câu là muốn đi mua thuốc hồi trinh liền luôn á. Tiếp theo là bé Mon Kim Phụng. Cười té từ trên xuống dưới lăn qua lộn lại 3-4 vòng mới tỉnh quá trời quá đất rồi, đừng cho em lên đoạn đầu đài. Bà này là bà chơi cái chiến thuật nói ngược, nghĩa là bạn muốn lên đoạn đầu đài nhưng mà bạn sẽ nói là bạn không muốn lên. Để chi? Để mình tức khí mình cho bạn lên. Trời ơi, mấy cái chiêu này xưa rồi Diễm ơi, làm sao mà chị mắc mưu em được. Và cuối cùng là một comment của bạn tên là Khanh. Thật sự lúc đầu mình nghe bạn kể chuyện rất hay, lôi cuốn một cách ngưỡng mộ. Nhưng theo dõi vài tháng nay, gần đây bạn đã thay đổi cách kể chuyện nghiêm túc, thu hút hồi hộp. Hơi tiếc thay, mong bạn lắng nghe và sửa lại cách dẫn chuyện như lúc đầu nhé. Thân ái. Mình cảm ơn Khanh vì bạn đã góp ý chân thành cho mình mà Tiên muốn chia sẻ với tất cả mọi người. Không biết là mọi người thích cái lối kể chuyện giống như ngày xưa là chính chuyên hơn, hay là mọi người thích cái lối kể chuyện hài hước hơn nhỉ? Tại vì Tiên nghĩ rằng
Với những câu chuyện nào mà nó mang tính chất là chính thống và lịch sử thì Tiên sẽ ít bông đùa hơn một chút xíu. Còn với những câu chuyện mang tính chất liêu trai, ma mị thì Tiên muốn tạo một cái cảm giác mà nó vui vẻ, thoải mái hơn. Cho nên Tiên vẫn luôn cố gắng để tiết chế hơn trong những câu chuyện mang tính chất truyền thống. Và mong rằng Khanh cũng như là tất cả mọi người sẽ luôn ủng hộ và góp ý cho Tiên để xây dựng kênh Vẽ Kể Chuyện ngày một hữu ích hơn nhé. Xin cảm ơn tất cả mọi người đã cùng lắng nghe Tiên cho đến giây phút này. Và đừng quên comment, like, share để lần sau chúng ta lại tiếp tục cùng nhau lên đoạn đầu đài nha. Cảm ơn tất cả quý vị và các bạn đã lắng nghe. Hãy follow kênh Vẽ Kể Chuyện để có thể đón xem những câu chuyện tiếp theo nhé.